chào các bạn đến kênh xem cách 24 giờ. Exeter 105 độ hạ áo xuống đời đầy thẩm mỹ. Cái chiếc Exeter 105 độ chuyển ở dưới đây đã có sự thay đổi nhẹ nhàng đầy ấn tượng, giúp loạt món đồ chơi chuyển được trang bị làm cho em nó trở nên cứng cáp, thẩm hổ hơn. Và bên cạnh đó, chủ xe còn ốp áo Exeter nhỏ cho em nó trở nên hắc đảo người xem. Nhìn vào lỗ máy thấy được góc ảnh của bộ ốc vương niệm trắng tạo sự nổi bật cho em nó nhiều hơn, cũng như làm rộ ra một điều em đặt Exeter 5 số xuống áo. Đi kèm những áo xuống đời là bộ tem Spectrum làm cái phần chó đèn và Dummy Abbey cái màu xám khói, giúp chơi xe trong cái nét là cứng cáp, điệu đà hơn. Cặp phuộc trước được sơn cái màu bạc để hợp với bộ mâm chai Jet là chủ xe trang bị cho chiếc siêu. Nhiều người cứ bảo các chân Exeter nhỏ lắp qua cái Exeter 5 số không phải chế gì là sai hoàn toàn. Phải phay lại cái lỗ ốc này, ốc kia rất nhiều công đoạn. Bên dầu AMCC Mini nằm nhỏ gọn sơ lớp các chân xin. Sổ thêm cái phục Raceboy bình dầu rời, có lò xo tím và ti phục lớn hơn xin rất nhiều. Cái đèn học Uppy tạo một điểm nổi bật cho xe khi nhìn từ phía sau. Trang bị ống xả Exeter nhỏ để cho em nó trông giống là nguyên bản hơn. Kawasaki ZX-1R phải đẹp tuyệt sắc bên cái tông màu tím mộng mơ. Cái dòng Kawasaki ZX-1R là cái dòng Superbike khá nổi tiếng với đại diện cho hãng xe đến Nhật Bản. Cái mẫu xe này là xe đua đường phố đúng nghĩa, sức mạnh chạm ngưỡng là 220 mã lực, khiến em nó luôn lôi cuốn với những tín đồ mở tốc độ, lựa chọn và thể hiện được niềm đam mê của mình. Và bản đồ dưới đây được thực hiện trên ốc thái cũng rất là bật với cái tông màu tím mộng mơ. Đôi đèn pha song trùng kết hợp với khe chó cỡ lớn trung tâm khiến nó được giới mộ điệu hay thường gọi là mảng xà trong làng phân khối lớn. Nhấn nhá phần đầu xe nổi bật với bộ chiếc kính gió Maragon Racing kết hợp cùng hàng loạt ốc tiêu nhùm phát chân kiến CNC thay thế cho kính chiếu hậu, khiến cái phần đầu của xe là gọn gàng hơn rất nhiều. Thay thế cho cái tông màu xanh rớm đặc trưng thì bản đồ này được khoác cho mình một cánh tím hoàn toàn mới. Ngoài ra còn hiện được cái vẻ toàn mỹ trong thay đổi rất nhiều món đồ chơi ở bằng kỳ đông, như trang bị thêm trợ lực điện tử được thay thế bằng trợ lực Hollin, tùy chỉnh thủ công, cụm phanh của Rainbow, ASS, bao tay Domino đem lại cái độ êm ái hơn. Ngoài ra trang bị sẵn có thì chủ nhân còn thay đổi cái trọng lượng của xe nhờ vào bộ mâm Mercedes Forget, cái đĩa của Rainbow, cù chống đổ Evertech. Hệ thống phanh trước nâng cấp với cặp phanh của Rainbow M50, phanh sau Rainbow Disc kết hợp cùng cái đĩa Rangatex, cải thiện hiệu suất phanh đáng kể. Dàn ống xả tiêu chuẩn được thay đổi bằng ống xả SC Process Titanium Full System. Thay đổi cuối cùng là cái bộ ốp nồi CB Racing, ống nước Samco Racing. Cái bộ chuyển động kết hợp giữa đĩa tải CNC màu đỏ nổi bật và sợi sên vàng cho lót. Cảm ơn bạn đã theo dõi này là cái tiếp, nhớ like, subscribe.